Hôm nay chúng ta sẽ đến với câu chuyện Thạch Sanh Lý Thông. Ngày xưa, ở quận Cao Bình có hai vợ chồng tuổi già mà chưa có con. Nhà họ nghèo, hàng ngày phải lên rừng chặt những bó củi về để đổi lấy gạo nuôi thân. Họ ham giúp người như đắp đường, khơi cống, đỡ đần kẻ già người yếu mà không nề hà gì cả. Thấy họ tốt bụng, Ngọc Hoàng bèn sai thái tử xuống đầu thai làm con. Từ đó người vợ có mang, nhưng trải đã mấy năm mà vẫn không sinh nở. Chữa khi ấy, người chồng lâm bệnh rồi chết. Mãi về sau người vợ mới sinh được một đứa con trai. Thằng bé khôn lớn thì người mẹ cũng theo chồng từ giã cõi trần. Nó sống coi cút trong túp lều cũ dựng dưới gốc đa. Người ta hay gọi chàng là Thạch Sanh. Giang sơn của Thạch Sanh chỉ có mỗi một lưỡi búa của cha để lại, hàng ngày đưa lên rừng đốn củi. Năm Thạch Sanh bắt đầu biết dùng búa, có thiên thần được Ngọc Hoàng phái xuống dạy cho đủ các môn võ nghệ và mọi phép thần thông. Một hôm, có người hàng rượu tên là Lý Thông đi qua ngồi nghỉ ở dưới gốc đa. Hắn thấy Thạch Sanh vừa gánh về một gánh củi lớn tướng, nghĩ bụng: người này khỏe như voi ấy, nếu nó về ở cùng ta thì lợi biết bao nhiêu. Bèn lại lân la gả chuyện, rồi đòi kết làm anh em với Thạch Sanh. Thấy có người lạ tự nhiên săn sóc đến mình, Thạch Sanh cảm động, vui vẻ nhận lời, và sau đó chàng từ giã gốc đa đến sống chung với mái nhà họ Lý. Nhà họ Lý vốn chuyên môn cất rượu. Thạch Sanh đến, mẹ con hắn quả được một tay đỡ đần rất tốt. Lúc bấy giờ, trong vùng có một con chằn tinh. Nó có nhiều phép biến hóa lạ kỳ, thường bắt người ăn thịt. Quan quân nhiều lần đến bổ vây định diệt trừ, nhưng không thể làm gì được. Cuối cùng người ta đành phải lập cho nó một cái miếu. Hàng năm khấn một mạng người để cho nó đỡ phá phách. Không may, năm ấy đến lượt Lý Thông nạp mình. Nghe tin, mẹ con Lý Thông hoảng hốt lo sợ. Nhưng sau đó mẹ con hắn nghĩ ra được mưu là lừa cho Thạch Sanh đi chết thai. Hắn không cha không mẹ, lại vừa mới đến, lạ nước lạ cái, chắc là vì sẽ chót lọt đây. Nghĩ vậy, chiều hôm đó Lý Thông chờ lúc Thạch Sanh đi kiếm củi về, dọn một mâm rượu thịt ê hề mời ăn, rồi bảo: đêm nay đến lượt anh đi canh miếu thờ. Ngặt vì dở cất mẹ rượu, vậy em chịu khó đi thay cho anh một đêm, đến sáng rồi lại về. Thạch Sanh không ngờ vật gì cả, thuận đi ngay. Nửa đêm hôm ấy, Thạch Sanh đang liêm diêm đôi mắt thì chằn tinh sau miếu hiện ra, nhe nanh giơ bút định vồ lấy chàng. Thạch Sanh với lấy cái búa đánh lại. Chằn tinh hóa phép thoát biến, phát hiện, nhưng Thạch Sanh không núng. Chàng cũng dở phép tấn công liên tiếp. Chỉ một lúc sau, yêu quái bị lưỡi búa của chàng xả làm đôi, hiện nguyên hình là một con trăng lớn. Chàng vội chặt lấy đầu và nhặt bộ cung tên bằng vàng của yêu quái xách về. Canh ba hôm ấy, mẹ con Lý Thông đang ngủ, bỗng nghe tiếng Thạch Sanh gọi cửa, ngỡ là oan hồn của hắn hiện về. Hồn vía lên mây, vội cúi đầu lại đấy, lại để. Khi Thạch Sanh vào nhà kể cho nghe câu chuyện giết Trần Tinh, mẹ con hắn mới thật là hoàn hồn. Nhưng Lý Thông bỗng nảy ra được một kế khác. Hắn nói: con trăng ấy là của vua nuôi đã lâu, nay em giết nó mất, tất không khỏi bị tội chết. Thôi bây giờ nhân trời chưa sáng, em hãy trốn ngay đi, có chuyện gì để mặc anh ở nhà lo liệu. Nghe nói, Thạch Sanh kinh hoảng, vội từ giã hai mẹ con nhà họ Lý ra đi. Chàng lại trở về gốc đa cũ kiếm củi nuôi miệng. Còn Lý Thông thì đem thủ cấp của yêu quái chảy kinh, tâu vua là mình đã hạ thủ được Trần Tinh. Vua khen ngợi và phong hắn làm đô đốc. Lại nói chuyện công chúa con vua hồi ấy đã đến tuổi lấy chồng, nhưng nàng vẫn chưa chọn được người nào xứng đáng. Bọn hoàng tử các nước cũng có nhiều người sai sứ đến hỏi công chúa làm vợ, nhưng không một ai vừa ý nàng. Cuối cùng, vua cha tổ chức một ngày hội lớn cho các hoàng tử các nước láng giềng và con trai trong thiên hạ tới dự lễ, để công chúa từ trên lầu cao ném quả cầu mai. Hễ quả cầu rơi trúng vào người nào thì sẽ lấy người ấy làm chồng. Nhưng khi công chúa sắp ném quả cầu thì bỗng có một đại bàng đi qua trông thấy,
Đại bàng nguyên là một con yêu tinh ở trên núi có nhiều phép thần dị. Thấy công chúa đẹp, liền xà xuống bất thình lình cắp đi. Bấy giờ Thạch Xanh đang ngồi dưới gốc đa, tình cờ thấy đại bàng bay qua, chân có quắp một người. Sẵn cung tên, chàng bắn theo một phát, mũi tên trúng cánh đại bàng. Hắn đau quá, phải hạ xuống cắn răng nhổ mũi tên đi, rồi lại tha công chúa về hang. Thạch Xanh lần theo vết máu, tìm được chỗ ở của quái vật. Thấy con bị mất tích, nhà vua xiết bao đau đớn, vội sai đô đốc Lý Thông đi tìm, hứa sẽ gả công chúa và truyền ngôi cho. Vừa mừng vừa sợ, Lý Thông không biết tính thế nào. Cuối cùng hắn nghĩ, chỉ có người em kết nghĩa cũ, họa mai có thể gỡ bí cho mình. Bèn một mặt cho quân lính đi khắp nơi dò hỏi, mặt khác truyền cho nhân dân mở hội hát sướng 10 ngày để nghe ngóng tin tức Thạch Xanh. Nhưng 8-9 ngày trôi qua mà vẫn chưa có tin tức gì mới mẻ. Mãi đến ngày thứ 10, hắn mới tìm thấy Thạch Xanh trong đám người đi xem hội. Thấy Lý Thông nói đến việc tìm công chúa, Thạch Xanh liền thật thà kể chuyện mình bắn đại bàng cho nghe. Lý Thông mừng quá, lập tức nhờ chàng dẫn đường cho quân sĩ chạy đến sát hang đá. Cửa hang ăn thông xuống đất sâu thăm thẳm, không một ai dám xuống. Thạch Xanh tình nguyện buộc dây ở lưng cho người dòng xuống hang thám thính. Đại bàng từ hôm bị thương về nhà nằm liệt một nơi, bắt công chúa phục dịch. Thạch Xanh xuống đến nơi ẩn vào một xó, chờ lúc công chúa một mình đi qua mới ra hiệu cho nàng biết. Thấy người trai lạ kia liều chết cứu mình, công chúa vừa ngạc nhiên vừa hết sức cảm phục. Thạch Xanh lấy thuốc mê bảo nàng cho đại bàng uống. Chờ lúc đại bàng ngủ say, chàng buộc công chúa ở đầu dây ra hiệu cho quân của Lý Thông kéo lên. Chàng đang chờ đến lượt mình thì không ngờ Lý Thông đã ra lệnh cho quân sĩ vần đá lớn đập kín cửa hang lại, rồi kéo nhau về. Thạch Xanh không ra được, tức mình vô hạn. Chàng đập phá khắp nơi để kiếm lối thoát. Chữa khi đó đại bàng tỉnh dậy, thấy có người lạ, lại thấy mất công chúa. Hắn bừng bừng nổi giận xông ra toan giết Thạch Xanh. Thạch Xanh cũng dở phép màu chống lại rất kịch liệt. Đại bàng bị thương sẵn nên chả mấy chốc đã chuốc lấy thất bại. Sau khi giết chết được con yêu tinh, Thạch Xanh đi lục lọi khắp mọi nơi, thấy có một người con trai bị nhốt trong củi sắt. Chàng hỏi ra mới biết đó là thái tử con của vua Thủy về. Ngày đó cách đây hơn 1 năm, thái tử đi du ngoạn, tình cờ bị đại bàng bắt đem về nhốt lại ở đây. Thạch Xanh bèn dùng cung vàng bắn tan củi sắt của thái tử ra. Thái tử thác nạn, hết lời cảm tạ chàng và mời chàng xuống chơi thủy phủ. Vua Thủy Tề sung sướng gặp lại được con, lòng rất biết ơn Thạch Xanh. Vua đãi chàng rất hậu, và khi chàng về, vua tống tiễn thật nhiều vàng ngọc, nhưng Thạch Xanh không nhận, chỉ xin có mỗi một cây đàn. Thế rồi chàng lại trở về gốc đa xin nhai bằng nghề cũ. Lại nói chuyện Trần Tinh và đại bàng sau khi chết, hồn chúng nó không được ai cúng tế, đành đi lang thang để kiếm miếng ăn. Một hôm, chúng tình cờ gặp nhau và mỗi bên kể cho nhau biết vì đâu gặp phải số phận long đong. Hai bên bàn nhau tìm cách báo thù Thạch Xanh cho bỏ ghét. Chúng bẽn lẽn vào kho vua ăn trộm của cải, mang tới quẳng ở gốc đa để vui vạ. Quả nhiên sau đó bọn nội thị cứ theo dấu đi tìm. Đến gốc đa thì bắt được tang vật. Thạch Xanh liền bị hạ ngục. Lại nói chuyện công chúa từ khi được Lý Thông đưa về cung thì tự nhiên hóa câm, suốt ngày mặt hoa rầu rĩ không nói không cười. Vua đành hoãn việc cưới xin và bảo Lý Thông lập đàn cầu nguyện cho nàng lành bệnh. Lý Thông bàn cho mời các pháp sư có đủ phép thuật cao cường về cúng cầu, nhưng cầu mãi vẫn không ăn thua. Công chúa ngày ngày ngồi im lặng, làm cho hắn vô cùng sốt ruột. Giữa lúc đó thì Thạch Xanh bị bắt và thuộc quyền hắn xét xử. Lý Thông không ngờ người mà hắn cố ý hãm hại vào chỗ chết lại vẫn sống nhân. Hắn nghĩ nếu để nó sống, nó sẽ tranh mất công ta và tố cáo ta. Vì thế Lý Thông quyết định khép Thạch Xanh vào tội chết. Ngồi trong ngục, Thạch Xanh nhân buồn tình đem đàn của vua Thủy ra gãy. Không ngờ đàn ấy chính là cây đàn thần. Tiếng văng vẳng phát ra lúc này như oán, như than, như tức, như vực.
Càng gãy tiếng đàn, càng trách sự hờ hững của công chúa và vạch tội ác của Lý Thông. Tiếng đàn thoát khỏi nhà ngục và truyền đi rất xa. Nó bay vào hoàng cung, lọt vào tay công chúa. Bấy giờ công chúa đang ngồi trên lầu, vừa nghe tiếng đàn, tự nhiên nàng đứng dậy cười và nói huyên thuyên. Câu đầu tiên của nàng là xin vua cha cho gọi người gãy đàn vào cung. Nhà vua thấy làm lạ, cho đòi Thạch Sanh đến. Trước mặt mọi người, chàng kể hết đầu đuôi câu chuyện thân phận của mình từ lúc mồ côi cha mẹ đến lúc kết bạn với Lý Thông. Nào là chém Trần Tinh, bắn đại bàng, nào cứu công chúa bị lấp cửa hang, nào cứu được con vua Thủy Tề và bị bắt đến đây. Vua và hoàng gia cùng nghe càng thương cảm. Vua sai bắt giam hai mẹ con Lý Thông lại, giao cho Thạch Sanh xét xử. Chàng rộng lượng tha cho chúng về quê nhà làm ăn. Nhưng đi về được nửa đường thì chúng bị sét đánh chết. Nhà vua vui lòng gả công chúa cho Thạch Sanh. Lễ cưới của họ tưng bừng rất kinh kỳ, chưa bao giờ vui đến như thế. Thấy vậy, bọn hoàng tử các nước chư hầu trước kia bị công chúa từ hôn lấy làm tức giận. Họ hội họp binh lính cả 18 nước lại, sang hỏi tội vua tại sao lại đem con gái cành vàng lá ngọc gả cho một đứa khố rách áo ôm. Nhưng khi nghe tiếng đàn thần thánh hót của Thạch Sanh, tự nhiên quân sĩ của 18 nước không còn ý chí đánh trận nữa. Cuối cùng, bọn hoàng tử đều nhất tề cuốn dắt. Thạch Sanh sai dọn cơm cho bọn họ ăn. Cả mấy vạn quân sĩ thấy niêu cơm quá nhỏ, ai nấy biểu môi không buồn cầm đũa. Biết ý, chàng đố họ ăn hết được niêu cơm sẽ trọng thưởng. Quả nhiên chúng ra sức ăn, ăn mãi, nhưng ăn hết bao nhiêu cơm lại đầy bấy nhiêu. Sau khi ăn no, họ rập đầu lạy tạ và kéo nhau về nước. Về sau, vua không có con trai nên nhường ngôi cho Thạch Sanh. Câu chuyện của chúng ta đến đây đã hết rồi. Chúc các bé vui vẻ và thật ngoan nhé.